Lão Mai độc thọ nhất chi vinh. Cây mai già sống một mình, có một nhánh trổ hoa. Lưỡng túc khinh khinh tấn bộ hoành, hai chân nhẹ nhẹ. Tấn bộ tiến lên, hoành vòng về. Tấn nhấp đoạn, tiến một bước ngắn, hối hồi lão khởi. Về tư thế của con khỉ già, phi nhất tháp, bay lên đẩy, hoàng thối thanh đình, về tư thế con chuồn chuồn, tàng nhân hổ, cột chai mạc, dương hồi, thiết rõ, dương quốc sáng, chuyển giác long, rồng bung sừng lên, tích lực lô oanh, tấn công dũng mãnh, lão hồi, ông già lui về, tối tọa, ngồi xuống, liên ba biến, hoa sen tàn, hồ việt song phi, hai con bướm cùng bay, lão bàn xanh, con dột ra đời, nguyệt quật song câu, hai tay đến móc lên, lôi điện chấn, đá như điện, vân tôn tam tảo, ba lần quét, hổ, tư thế hổ, xà tư thế rá, kết thúc, bài tổ.